Ok nha mọi người, sau một thời gian lắp ráp thì mình đã lắp xong con Tiểu Liên này. Tiểu Liên này là con Tiểu Liên Kada MP5. Nó khá là chắc chắn mọi người. Con này thì để trưng bày thôi nha mọi người. Tức là vẫn bắn được, nhưng bắn bằng vòng chun nha mọi người. Tí nữa mình sẽ bắn thử cho mọi người xem. Và đây là cái báng súng. Đây là cái báng súng mình có thể kéo ra kéo vào được. Đây có cái chốt chỗ này. Đây mình kéo ra, xong rồi mình chốt lại thành cái báng dài. Thu ngắn thì mình cũng làm như thế thôi. Mình sẽ rút cái chốt ra và đẩy báng súng vào và lắp chốt. Còn đây là băng đạn. Ấn vào đây và kéo nó ra. Lắp vào thì cũng đây, chỉ cần đẩy vào là xong. Đây là cái ngắm. Và đây là lên đạn. Nó khá là chắc chắn mọi người. Nói chung là ok, cũng được. Bây giờ mình sẽ bắn thử cho mọi người xem nhé. Ở chỗ này là có cái bánh răng. Thì mình sẽ, cái lúc bóp cò bánh răng này nó quay và vòng chun sẽ tuột ra và bay về phía trước nha mọi người. Đây bên trước là có cái móc để ngoắc cái vòng chun. Đây cái lúc bắn mình sẽ bóp thử nhá. Rất là mạnh mọi người. Rất là mạnh yếu tùy vào cái vòng chun nha mọi người. Vòng chun nó càng bé hơn, càng bé nó càng sẽ bay mạnh hơn. Mà vòng chun mà độ dán nó yếu thì sẽ bay yếu nha mọi người. Cái này thì chỉ bắn được một phát một thôi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ bắn thử cốc ở đằng xa kia nhé mọi người. Rất là mạnh nha mọi người. Kể mà cái súng này mà lên khoảng tầm 5 cái dây chun bắn liên tục thì hay hơn mọi người. Ok, và video này mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp mọi người ở video sau. Tạm biệt mọi người.